Nếu bạn hỏi một người bình thường về ẩm thực Trung Quốc, câu trả lời sẽ rất quen thuộc: ngon, đa dạng, tinh tế, lâu đời. Và đúng thật, từ vịt quay Bắc Kinh cho đến dim sum, từ lẩu tứ xuyên cay xè lưỡi cho đến mì kéo Lan Châu, tất cả đều tạo ra một nền ẩm thực mà cả thế giới phải nể phục. Nhưng đó mới chỉ là phần nổi của tảng băng. Còn nếu bạn tìm hiểu kỹ hơn, đi vào những khu chợ đêm, những con phố nhỏ, hay thậm chí là những vùng quê xa xôi, chúng ta sẽ thấy một thế giới khác. Một thế giới mà món ăn không chỉ để ngon mà còn để thử thách. Nào là thử thách vị giác, thử thách tâm lý và đôi khi là thử thách cả lòng can đảm. Có những món mà chỉ cần nhìn thôi, nhiều người đã muốn quay xe ngay lập tức. Có những món mà mùi của nó có thể khiến bạn đứng xa vài mét vẫn cảm nhận được. Và cũng có những món mà nguyên liệu của nó tốt nhất là đừng hỏi thì hơn. Vì sao Trung Quốc được coi là thiên đường của những món ăn gây sốc? Muốn hiểu vì sao lại có những món ăn khiến người ta sốc văn hóa như vậy, phải quay ngược lại lịch sử và văn hóa của đất nước này. Và khi ấy chúng ta sẽ thấy mọi thứ không hề ngẫu nhiên. Trước hết là yếu tố lịch sử. Trung Quốc là một quốc gia có dân số cực kỳ lớn, hàng nghìn năm luôn nằm trong nhóm đông dân nhất thế giới. Trong suốt chiều dài lịch sử đó, họ đã trải qua vô số thời kỳ khó khăn, từ chiến tranh, loạn lạc cho đến nạn đói. Và trong những giai đoạn như vậy, con người không còn quyền lựa chọn nhiều nữa. Cái gì ăn được thì ăn, cái gì sống được là giữ lại. Không có khái niệm món ngon hay là món không ngon, hay là ăn chơi hay như thế nào, mà chỉ là không ăn thì chết. Chính trong hoàn cảnh đó, rất nhiều nguyên liệu mà ngày nay bị coi là kinh dị đã từng là những thứ cần thiết để đưa vào bụng. Nội tạng, côn trùng, những phần mà nơi khác bỏ đi, tất cả đều được tận dụng. Và theo thời gian, những thứ từng là ăn tạm đó bây giờ lại trở thành đặc sản. Yếu tố thứ hai đến từ triết lý Đông y Trung Quốc. Thì trong văn hóa Trung Hoa, ăn uống không chỉ để no mà còn để chữa bệnh. Người ta tin rằng mỗi loại thực phẩm đều có tác dụng riêng với cơ thể. Thứ thì bổ thận, thứ thì mát gan, thứ thì tăng sinh lực. Và khi niềm tin đó ăn sâu vào đời sống, rất nhiều món ăn lạ lại trở nên hợp lý trong mắt người Trung Quốc. Bạn thấy tinh hoàn gà là kỳ quái, nhưng với họ đó là thứ tăng cường sức khỏe nam giới. Dùng từ bạn ở đây tức là nói những người khác chứ không phải là người Việt Nam. Người Việt Nam ta cũng ăn những thứ đó. Người ta thấy cá ngựa là sinh vật biển nhỏ bé, nhưng với họ đó lại là thuốc quý. Thấy thạch rùa là đáng sợ, nhưng với họ đó lại là món giải nhiệt. Yếu tố kế tiếp đó là văn hóa coi trọng cái lạ, thích thử những cái lạ. Cái này thì giống Việt Nam. Ở nhiều nơi cái quen thuộc là an toàn, nhưng ở Trung Quốc, hiếm, độc, lạ, khó tìm mới được đánh giá cao. Món ăn càng hiếm, càng ít người dám thử thì lại càng có giá trị. Và vì thế những món ăn độc lạ không những không biến mất mà còn trở thành những biểu tượng của những người sành ăn. Sau đây hãy cùng đến với một vài món ăn rất độc lạ của Trung Quốc. Đầu tiên là cao quy linh. Nếu bạn không biết trước, bạn sẽ nghĩ đây chỉ là một món thạch bình thường, màu đen, mềm, nhìn giống thạch xương sáo. Nhưng câu chuyện phía sau nó lại khiến nhiều người phải suy nghĩ lại. Theo cách làm truyền thống, cao quy linh được nấu từ thảo dược kết hợp với mai rùa nghiền. Nghe đến đây thôi là nhiều người đã bắt đầu chững lại. Một món tráng miệng mà lại liên quan đến rùa, nghe đã thấy không giống bất kỳ món tráng miệng nào mà bạn từng biết. Vị của nó cũng không phải là ngọt ngào dễ ăn cho lắm, nó hơi đắng, kiểu đắng nhẹ của thuốc bắc. Nhưng chính vị đó lại khiến người ta tin rằng nó có tác dụng thanh nhiệt, giải độc và làm mát cơ thể. Ngày nay, do nguyên liệu truyền thống hiếm và bị kiểm soát, nhiều sản phẩm không còn dùng mai rùa thật nữa, nhưng cái tên và hình ảnh thì vẫn giữ nguyên. Với nhiều người, chỉ cần nhìn màu đen đặc trưng của nó thôi cũng đủ để phân vân vài giây trước khi ăn. Tiếp đó là trứng bách thảo. Trứng bách thảo có lẽ là một trong những món ăn hiếm hoi trên thế giới mà chỉ cần nhìn qua thôi là đủ khiến người ta cũng phải dừng lại vài giây để suy nghĩ xem có nên ăn hay không. Không phải vì nó đáng sợ theo kiểu ghê rợn, mà vì nó không giống bất kỳ quả trứng nào bạn từng thấy ở trong đời. Khi bóc lớp vỏ ra, cảm giác đầu tiên là rất ảo. Lòng trắng không còn trắng nữa mà chuyển sang màu nâu đen, trong veo như thạch. Nhìn qua nhiều người còn tưởng đây là một loại rau câu nào đó chứ không phải là trứng. Nhưng nhìn kỹ hơn, người ta sẽ thấy bên trong là lòng đỏ với màu xanh xám, thậm chí có quả còn xanh đậm gần như đen, trông giống như đã bị biến đổi hóa học hoặc để quá lâu đến mức hỏng. Nhưng thực tế đây lại là kết quả của một quá trình có kiểm soát. Trứng được ủ trong hỗn hợp tro, vôi, muối, đất sét và chấu trong nhiều tuần, thậm chí có thể kéo dài vài tháng. Trong môi trường đầy kiềm mạnh này, protein và chất béo trong trứng bị biến đổi, tạo ra kết cấu hoàn toàn mới. Lòng trắng trở nên dai, trong và có độ đàn hồi nhẹ, còn lòng đỏ thì đặc lại, béo hơn và có mùi đặc trưng. Điều khiến nhiều người gục ngã không chỉ là hình thức mà còn là mùi. Khi bạn đưa trứng lại gần, sẽ cảm nhận được một mùi khá nồng, hơi hăng, có một chút giống mùi ammoniac hoặc lưu huỳnh, tức là giống mùi nước tè. Với nhiều người chưa quen, đây gần như là một cú đấm thẳng vào mũi của họ. Nhưng điều thú vị là, với những người đã quen ăn, họ lại cảm nhận được một mùi rất riêng, càng nặng càng ngon, giống như cách người ta thưởng thức phô mai mốc ở châu Âu.
Khi ăn, trải nghiệm hoàn toàn khác so với những gì người ta tưởng tượng. Lòng trắng mát, hơi dai, gần như tan nhẹ trong miệng. Lòng đỏ thì béo, bùi, có chút vị mặn và hậu vị khá đậm. Khi kết hợp với cháo trắng nóng, thêm vài lát gừng hoặc hành, tất cả hòa vào nhau tạo thành một món ăn rất cuốn. Cái béo của lòng đỏ, cái mát của lòng trắng và cái ấm của cháo tạo nên một sự cân bằng rất thú vị. Chính vì vậy, trứng Bắc Thảo là một món ăn khiến người ta phải vượt qua cửa ải tâm lý trước. Nếu chỉ nhìn và ngửi, có lẽ nhiều người không muốn thử, nhưng nếu đã dám ăn một miếng, rất có thể bạn sẽ hiểu vì sao nó tồn tại hàng trăm năm và trở thành một phần không thể thiếu trong ẩm thực Trung Hoa. Nếu bạn đi dạo ở một khu chợ đêm Trung Quốc và thấy những xiên que có hình dạng rất lạ, giống như một con vật nhỏ cong cong, thì đó nhiều khả năng sẽ là cá ngựa. Và đúng như vậy, đó không phải đồ chơi, mà đó là đồ ăn. Cá ngựa sau khi được tẩm ướp sẽ được rán giòn. Khi ăn có vị mặn nhẹ, giòn, một số người nói nó giống mực khô, nhưng vấn đề không nằm ở hương vị mà nằm ở tâm lý. Người ta có thể ăn mực, ăn tôm, ăn cá, nhưng ăn một con cá ngựa nguyên hình với đầu thân đuôi vẫn giữ nguyên lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Đây là món ăn khiến người mua thường tò mò, họ ăn không phải vì đói. Và đôi khi chỉ cắn một miếng thôi cũng đã là một chiến thắng về mặt tâm lý rồi. Tiếp tục với những món rán thì hình ảnh những con bọ cạp còn nguyên hình được xiên vào que và rán giòn chắc chắn không phải là thứ mà ai cũng có thể nhìn thẳng mà không chớp mắt. Nhưng thực tế khi rán ở nhiệt độ cao, độc tính của bọ cạp gần như bị phá hủy và thứ còn lại chỉ còn là một món ăn giòn, hơi béo, có vị giống bim bim. Nhiều người sau khi thử đã bất ngờ vì nó không đáng sợ như họ tưởng. Nhưng vấn đề là bạn có dám đưa vào miệng hay không? Nếu có một món ăn nào đó khiến cả con phố biết nó đang ở đâu thì đó chính là món đậu phụ thối. Mùi của nó cực kỳ mạnh, có người ví nó giống mùi cống, có người ví là giống mùi phô mai hỏng. Và với người chưa quen thì đó là một trải nghiệm khá sốc. Nhưng điều kỳ lạ là khi đã vượt qua được cửa ải mùi, người ta sẽ thấy nó không hề tệ. Bên ngoài thì giòn, bên trong thì mềm, ăn kèm với nước sốt cay hoặc tương đậm vị. Nhiều người đã từng nói một câu rất hay về món này, ngửi thì sợ mà ăn thì mê. Và đó chính là vì sao món đậu phụ thối vẫn tồn tại và phát triển mạnh mẽ trong suốt nhiều năm. Kế đến là nhộng tằm. Nhộng tằm thực sự không quá xa lạ với người Việt Nam, nhưng với du khách phương Tây, đây vẫn là một trải nghiệm rất mạnh. Sau khi lấy tơ, phần nhộng được tận dụng để chế biến thành nhiều món. Nó giàu protein, có vị giống tôm cua nhưng dai hơn một chút. Ở Trung Quốc, nhộng tằm xuất hiện ở khắp nơi, từ chợ đêm cho đến các quán ăn. Và với người dân bản địa, đây là một món ăn rất bình thường. Nhưng với người chưa quen, nhìn riêng hình dáng của nó thôi cũng đủ khiến họ phải suy nghĩ rất lâu trước khi thử. Nếu có một món ăn nào mà chỉ cần nghe qua đủ khiến người ta im lặng vài giây thì đó chính là chuột bao tử. Đây là một loại chuột chưa mọc lông, thậm chí chưa mở mắt, tức là vẫn đang ở trong giai đoạn cực kỳ non. Trong một số câu chuyện truyền miệng, món này được ăn theo kiểu càng tươi càng tốt và chính chi tiết đó khiến nó trở thành một trong những biểu tượng gây sốc nhất khi nhắc đến ẩm thực Trung Quốc. Thực tế ngày nay, món ăn này gần như không còn phổ biến và bị phản đối rất mạnh, nhưng nó vẫn tồn tại trong trí tưởng tượng của rất nhiều người, giống như một huyền thoại của ẩm thực. Sau tất cả, có một điều rất thú vị, cái mà bạn thấy là kinh dị có thể lại là món khoái khẩu của người khác. Bạn dám thử món nào trong tất cả những món kể trên hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Người châu Âu thì có phô mai mốc với mùi rất nặng, người Nhật ăn cá sống, người Việt có mắm tôm và tất cả từng khiến người nước ngoài phải sốc. Điều đó cho thấy một sự thật đơn giản, ẩm thực không có đúng hay là sai, chỉ là quen hay là chưa quen, và quen rồi thì biết đâu lại nghiện. Nếu cảm thấy câu chuyện này thú vị, bạn có thể nhấn nút like. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.